Xin chào tất cả mọi người, mình Nam Ki đây. Mỗi khi nhắc tới thương hiệu Aco thì mọi người nghĩ ngay tới huyền thoại là Mod 007 phiên bản nhôm, nhưng hôm nay mình sẽ mang tới cho mọi người phiên bản Mod 007 PC và nó được thừa hưởng tất cả tinh túy của nhà Aco về mặt thiết kế cũng như là chất lượng bui rất là đàm chắc, keycap dày dặn và đặc biệt hơn là switch được trang bị theo switch CS PLO. Và cùng mình vào video chi tiết nha. Đau tay quá anh em ạ. Cảm ơn Kimobi đã gửi cho mình sản phẩm này. Đây là Keyboarder 2.1 giúp cho chúng ta tránh được cái việc nhổ switch nhiều hoặc là nhổ cái cáp nhiều dẫn đến bị đau tay. Cùng mình unbox nhé. Đóng hộp rất là size xịn mịn. customer@kimobi.com. Sản phẩm này có tên là P10 2-in-1 Keycap and Switch. Đó, hộp rất là xịn sò luôn. Phiên bản của mình là phiên bản màu xanh nha, nó có 4 màu. Nhổ keycap thì chúng ta có như vậy này. Khi mà chúng ta nhổ switch thì chúng ta sẽ đóng này xuống. Nào. Khi chúng ta ấn xuống thì nó là tự hút vào nhé, đó. Nó tự hút vào. Chúng ta nhấc lên xong chúng ta ấn nó nhả ra. Rất là tiện phải không? Mà nó giải quyết được cái việc mà không bị đau tay. Mọi người muốn mua thì mình để đường link ở trong phần mô tả nhé. Mình nghĩ đã đến lúc sa thải hai cái keyboarder này thì mình đã có Kimobi. Đã có hơi đọc sọc cho mình chỉ cần mốt lại. Bây giờ thì sẽ mở xem nội thất bên trong em nó có những gì.
Trong này thì nào hoàn toàn là bằng ốc nhé, không có một tí nào nhựa, nhưng mà thiết kế rất là chắc này. Đó, có phăm dưới thì được làm poron, rất là dày dặn là đặc, không rỗng một tí nào nhá. Đây là cổng Type-C này. Về PCB thì cũng là như thường thôi, con hot swap này được làm đến từ hãng Kai nhé, rất là nổi tiếng rồi, con chiếc của Aco này. Đó. Còn mạch thì flex phần alpha, flex từng switch rất là sâu nhé. Đó. Có cảm giác nhún. Bác nào thích nhún thì đây đúng là chân ái luôn. Pham giữa thì có chất liệu là poron, còn plate là plate PC, còn pham đáy là pham XPE. Đấy, rất là dẻo luôn nhé. Nếu mà bác nào chơi thông thường thì cũng được thôi, nhưng mà có bác nào muốn mình mốt thì chắc là mình sẽ test mốt hai mặt. Mình sẽ test mốt hai mặt và bỏ cái pham XP ra xem nó ra âm gì. Lưu ý khi mọi người test mốt ở mặt trên thì mọi người phải đục cái lỗ chân stem trước nhé, chân switch trước, chứ không thì nó sẽ gây đến cái việc cong chân. Ok. Ta test khoảng tầm 2 lớp ở mặt sau. Test mốt thì mọi người nhớ cần tránh một là con IC và hai là cái ổ này. Một IC, hai ổ này. Có vẻ như là đã bớt nhún hơn rất là nhiều, sướng hơn rất là nhiều. Start thì mọi người cần phải núp lại, mọi người sẽ phải bỏ cái thanh wire này ra, mọi người cân lại và núp bằng G25. Cái này là mình núp rồi nhé. Cái gọi là hot start này thì lúc nãy là mình có làm rồi, nhưng mà không để ý thì máy ảnh bị tắt mất, mọi người thông cảm nhé. Nói về switch thì đây là con Aco CS Piero. Cái chất liệu nhựa giữa phần
tốt vào phần bót cây thì rất là tốt nhá, hoàn thiện rất là tốt. Chất liệu nhựa thì cũng khá là nhiều, rất là ít tạp chất. Còn về keycap thì đầu tiên là thanh spray thì chúng ta thử xem là nó sẽ cân không nhá. Đó, nó rất là cân, không cong một tí nào nhá. Còn độ dày của nó thì sao? Đây, độ dày mình đo được nó rơi khoảng tầm 1.3 nhá, 1.3 mm. Ok, bây giờ thì mọi người cùng nghe sound test sau khi đã mốt. Cái lại về phần mốt thì mình đã mốt con này theo cái âm Toki, sẽ có bài vui là tép mốt 2 lớp ở phần đáy và tép mốt thay cái lớp IPE ở phần farm switch thì sẽ cho chúng ta cái âm Toki. Còn nhận xét về em mốt 007 này thì là một con mình thấy một con bàn phím nhựa khá là ngon, một mốt nhưng mà đáp ứng rất là đầy đủ tiêu chí. Nó là một con phím nhựa mà rất là đầm vật chất. Keycap switch thì rất là ok, keycap dày, switch thì piano thì khỏi bàn rồi. Chốt lại là với 1.3 triệu thì mình đánh giá đây là một con bàn phím nhựa đáng mua ở thời điểm hiện tại. So về âm thì mình nghĩ là nó sẽ là một cái âm tiệm cận như âm của con Infi 75, nhưng con Infi 75 thì nó là một cái phân khúc cao cấp, gọi là phân khúc tầm trung, cao hơn như con giá rẻ 1007 PC này. Nhưng mà về âm thì khá là giống nhau, tiệm cận, nó hơi hướng kiểu pop ấy, nên là mọi người cân nhắc. Và mọi người cũng nhớ like cũng như subscribe để kênh Sớm Đàn Ca Flow. Xin cảm ơn mọi người rất là nhiều.